Xin chào mọi người, tụi mình đã quay trở lại rồi đây. Ở những tập trước, tụi mình đã đưa mọi người tới thăm thủ phủ Lhasa, cửa ngõ đầu tiên khi bước vào Tây Tạng. Sau đó là hành trình chạm vào đại dương Tây Tạng, hồ Yamrok xanh thẳm và thưởng thức cảnh sắc mùa thu như tranh vẽ trên đường tới chiêm ngưỡng đỉnh núi Kailash. Và tiếp tục hành trình đó, trong chương 3 này, cùng tụi mình hoàn thành nốt chặng đường ngoạn mục với những ngọn núi thiêng, nóc nhà không chỉ của Tây Tạng mà còn của cả thế giới nhé. Đây cũng là chặng cuối của hành trình chinh phục Tibet, nhưng cũng là chặng của những ngỡ ngàng, của những ấn tượng mà sẽ thật khó có thể quên được. Vậy còn chờ gì nữa, cùng tụi mình lên đường thôi nào. Sau nhiều ngày vượt hơn 1.200 km, tụi mình cũng tiến gần hơn tới ngọn núi thiêng Kailash. Đỉnh núi Kailash nằm trên độ cao 6.714m, nhìn từ xa có hình dạng giống như một kim tự tháp tự nhiên khổng lồ. Mặc dù không thuộc top cao nhất thế giới, nhưng địa hình hiểm trở của ngọn núi này khiến cho nó trở thành ngọn núi đầy bí ẩn mà chưa có ai chinh phục được. Tụi mình tiếc hùi hụi vì ngày tụi mình tới, mây nhiều, đỉnh núi bị che mất rồi. Đỉnh núi lấp ló ở kia kìa. Một trong những điều khó giải thích về núi Kailash chính là những con số khiến cho nhiều nhà khoa học coi nó là điểm trung tâm của trái đất. Khoảng cách từ vòng tròn đá Stonehenge ở Anh đến núi Kailash là 6.666 km, cũng chính bằng khoảng cách từ Kailash tới Bắc Cực và bằng một nửa khoảng cách từ Kailash tới Nam Cực. Không biết vì sao lại có sự trùng hợp đến kinh ngạc như vậy. Sau đó tụi mình di chuyển tới hồ Manasarova nằm ở phía nam chân núi Kailash, cũng là một trong 3 hồ nước thiêng của người dân Tây Tạng. Tụi mình tới được hồ cũng là lúc mặt trời khuất núi, ánh sáng cuối cùng của ngày khiến cho hồ không còn nhìn rõ màu xanh nữa. Hồ là một hồ nước ngọt nằm trên độ cao 4.590m so với mực nước biển. Tên gọi của hồ là sự kết hợp của hai từ trong tiếng Phạn là từ Manas có nghĩa là tâm trí và Sarova có nghĩa là hồ nước. Phía trên chỗ xe tụi mình dừng chân là một điện thờ được quây xung quanh bởi những dải cờ lung ta bay phấp phới trong gió. Cạnh đó là một tháp sừng bò giác, trông khá là kỳ dị, cũng không rõ mục đích họ xếp những thứ này ở đây là gì, song cũng có thể đoán được là một cách thức cầu nguyện khác của người dân bản địa. Đi vào trong điện thờ, đập vào mắt tụi mình là cả trăm viên đá cuội khắc những chữ tiếng Tạng rất kỳ lạ. Hỏi ra mới biết đó chính là những bia mộ của những người đã khuất, được người nhà hành hương đem tới đặt tại điện thờ này để cầu nguyện. Vậy là đi cả quãng đường xa mà cuối cùng lại không được chiêm ngưỡng đỉnh núi Kailash. Tiếc thì tiếc thật đó, nhưng không sao cả vì vẫn còn đỉnh Everest nữa cơ mà. Nắng chiều hoàng hôn vàng ươm phủ lên thảm cỏ và núi tuyết mà tụi mình bắt gặp trên đường về khách sạn. Thực sự là không thể diễn tả thành lời vẻ đẹp và cảm xúc của tụi mình lúc đó. Tối đó tụi mình di chuyển về nghỉ đêm tại Tachin, một thị trấn nhỏ nằm ngay phía dưới chân núi Kailash. Từ thị trấn này, cảnh hoàng hôn cũng đẹp khôn tả. Ngoài đường lúc đó chẳng còn ai, chỉ có một bé chó nằm cô đơn trên đường, phơi những tia nắng cuối cùng của ngày. Ngày thứ 9, tụi mình rời núi Kailash, quay trở lại hướng đông để đi tới Everest Base Camp. Mọi người có nhìn thấy cầu vồng kia không? Trên đường đi hết gặp bò giác rồi lại tới cừu. Đây là một đàn bò giác, lông đen, trắng, xám khói, chen chúc đang thong dong gặm cỏ. Đàn bò giác này chắc cũng phải cả 100 con luôn đó. Còn đây là một đàn cừu lông tròn ụ.
Không biết hai mẹ con ngồi xe máy oách xà lách này có phải chủ của đàn cừu kia không? Từ khoảnh khắc này, mọi người hãy bắt đầu tin vào sự may mắn của tụi mình đi nha. Đầu tiên, tụi mình bắt gặp một đàn lừa hoang Tây Tạng đang kiếm ăn cạnh một bờ hồ không tên. Thấy tụi mình là tụi nó nháo nhào tìm đường chạy ngay. May là vẫn kịp ghi lại vài shot hình. Sau đó tụi mình lại bắt gặp thêm một đàn linh dương Tây Tạng đang trên đường di cư nữa nè. Lừa hoang Tây Tạng và linh dương Tây Tạng là hai trong số ít những loài động vật tự nhiên đặc hữu của vùng cao nguyên Thanh Tạng. Trong đó, linh dương Tây Tạng từng được liệt vào sách đỏ bởi nạn săn bắt lấy lông và da làm khăn choàng. Và chúng cũng chỉ mới thoát khỏi nguy cơ tuyệt chủng vào năm 2021 nhờ vào những nỗ lực bảo tồn của chính phủ Trung Quốc. Tụi mình bắt đầu tiến vào địa phận khu bảo tồn quốc gia Chumolungma. Điểm dừng chân đầu tiên là điểm viewpoint nhìn xuống hồ Paekucho. Nghe cái tên Chumolungma khá là lạ nên tụi mình có hỏi anh guide thì mới ớ ra rằng đó chính là tên gọi tiếng Tạng của đỉnh Everest. Nó có nghĩa là vùng đất thần tiên. Đỉnh Everest chính là một trong những đỉnh núi nằm ở xa kia kìa. Trên này có một chiếc xe cà phê màu vàng của một bạn người Trung Quốc đến từ thành phố Trùng Khánh. Và bạn đã ở đây được 4 năm rồi, đã chứng kiến đủ những khoảnh khắc tuyệt đẹp của đỉnh Everest. Vừa thưởng thức một cốc cà phê nóng, vừa ngắm đỉnh Everest và hồ Paekucho từ xa, đúng đỉnh của Job luôn. Tầm trưa khi nắng lên cũng là lúc xe của tụi mình tới gần hơn với hồ Paekucho. Lúc đó hồ hiện lên một màu xanh da trời, hòa quyện với màu của những thảm cỏ xanh, vàng, đỏ, tạo nên những mảng màu đầy ấn tượng. Con đường xe chạy nằm giữa, một bên là hồ Paekucho xanh biếc, còn một bên là đỉnh Everest tuyết trắng. Mọi thứ dường như muốn khiến tụi mình phải choáng ngợp tới ngộp thở thì mới thôi. Vậy là cũng tới được Everest Base Camp. Nhưng trước tiên, để tới được khu vực Base Camp, tụi mình sẽ phải ngồi xe buýt của khu bảo tồn tầm 1 tiếng. Hôm nay thời tiết cũng có vẻ không được thuận lợi cho lắm. Chẳng lẽ không ngắm được Kailash rồi, giờ cả Everest cũng không được hay sao? Đây chính là Everest Base Camp, độ cao hiện tại là 5.150m. Tụi mình ai nấy cũng đều phải đi nhẹ, nói khẽ. Các lều trại ở đây đều được dựng sẵn với không gian khá rộng rãi và được chia làm nhiều phòng nhỏ, đủ cho 8 tới 12 khách cùng lưu trú. Tụi mình nhận phòng xong liền di chuyển từ khu vực ngắm đỉnh Everest luôn, cách đó tầm vài trăm mét thôi. Kia chính là tu viện Rongbuk, chút nữa tụi mình sẽ quay trở lại tham quan sau. Đỉnh Everest được hình thành do sự va chạm của mảng kiến tạo Ấn Độ với mảng Á Âu từ hàng chục triệu năm trước. Sự va chạm này vẫn còn đang tiếp diễn nên chiều cao của đỉnh Everest vẫn luôn thay đổi.
Chiều cao chính thức hiện nay của đỉnh Everest do chính phủ hai nước Trung Quốc và Nepal cùng thống nhất vào năm 2020 là 8.848,86 mét. Kia chính là đỉnh Everest, nóc nhà của thế giới. Nhìn từ đây sẽ là mặt phía bắc của đỉnh núi, phía bên kia chính là đất nước Nepal. Tiếc quá, mây nhiều nên đỉnh núi bị che mất rồi. Tu viện Rongbuk là tu viện Phật giáo nằm trên độ cao nhất thế giới, mới được thành lập vào đầu thế kỷ thứ 20 thôi. Nhìn bên ngoài tu viện màu sắc khá đơn điệu, nhưng bên trong lại lộng lẫy và rực rỡ vô cùng. Đây là bức tượng của vị cao tăng Ấn Độ Liên Hoa Sinh, người đã mang Phật giáo tới Tây Tạng. Còn đây là những lễ vật cúng dường trong một buổi lễ của tu viện. Sau buổi lễ, những lễ vật này sẽ được đem đi chia lại cho người dân sống trong vùng. Áo choàng và các vật dụng của các nhà sư tại thiền viện. Tại Everest Base Camp còn có một chiếc bưu điện vô cùng đặc biệt. Tại đây bạn có thể viết thư gửi cho chính mình với những khoảng thời gian do chính bạn lựa chọn. Nhưng tiếc là chỉ áp dụng với địa chỉ tại Trung Quốc mà thôi. Sau một đêm khó ngủ trên độ cao hơn 5.000 mét, sáng hôm sau tụi mình bị đánh thức bởi tiếng gọi của nhóm. Thì ra đỉnh Everest đã lộ diện sau khi mây tan, nét căng tới từng cm. Tụi mình tranh thủ chạy ra chiêm ngưỡng khoảnh khắc linh thiêng ấy ngay và luôn. Vậy là tụi mình đã nhìn thấy nóc nhà của thế giới rồi. Cảm xúc được ngắm nhìn đỉnh Everest vẫn còn lâng lâng, mà giờ tụi mình lại phải lên đường quay trở về. Nhưng trên đường về vẫn còn một thử thách khá đáng sợ, chính là 108 khúc cua vượt núi với đỉnh là đèo Gaula, cao 5.198 m so với mực nước biển. Khoảng cách từ Everest Base Camp tới đèo Gaula chỉ vẻn vẹn 90 cây thôi, nhưng có tới 108 khúc cua ngoằn ngoèo và liên tục. Nghĩ tới thôi cũng thấy hơi nôn nao rồi. Tuy nhiên, tới lúc đi rồi mới thấy cũng không quá đáng sợ. Từ trên đỉnh đèo, tụi mình còn được chiêm ngưỡng khung cảnh tuyệt vời do những khúc cua quanh co tạo thành. Từ đây còn có thể nhìn thấy 5 đỉnh núi thuộc top cao nhất thế giới, lần lượt là đỉnh Everest cao 8.848 m, đỉnh Makalu cao 8.463 m, đỉnh Lhotse cao 8.516 m, đỉnh Cho Oyu cao 8.188 m và đỉnh Shishapangma cao 8.027 m.
Điểm cuối cùng cho hành trình Tây Tạng của tụi mình chính là một tu viện khá đặc biệt, tu viện Sakya. Tu viện này nằm trong một thị trấn cùng tên với hai phần, một phần nằm trên sườn đồi và phần còn lại nằm ở thung lũng phía dưới. Tu viện có 3 màu chính là trắng, đỏ và đen, tượng trưng cho 3 vị Bồ Tát. Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát đại diện cho trí tuệ, Quán Thế Âm Bồ Tát đại diện cho lòng từ bi và Kim Cương Thủ Bồ Tát đại diện cho sức mạnh giác ngộ. Thật may mắn vì hôm đó tụi mình được chứng kiến buổi tập luyện của các nhà sư cho đại lễ Trung Thu sẽ diễn ra trong vài ngày tới. Hành trình khám phá Tây Tạng của tụi mình xin phép được kết thúc tại đây. Quả thực là một hành trình đầy những khám phá mới, không chỉ về cảnh sắc mà còn cả về văn hóa và con người của một trong những vùng đất bí ẩn nhất trên thế giới. Hẹn gặp lại mọi người trong những hành trình khác và đừng quên subscribe tụi mình nhé!